Rồi mình cũng mới vừa chia sẻ đến mọi người màn bắn pháo bông ở thành phố mới Bình Dương nha anh em. Đón chào năm mới nha. Thì cũng vừa kết thúc các bạn. Giờ mình cũng xin dừng clip nha. Thì trước khi dừng clip thì một lần nữa mình mến chúc đại gia đình năm mới an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý, làm ăn phát tài phát đạt nha mọi người. Luôn luôn thành công trong cuộc sống nha. Anh em xem clip thấy hay thấy vui thì cho mình xin một like và một đăng ký ủng hộ kênh nha anh em. Hẹn mọi người clip sau nha.